Lửa trên bàn thờ phải cháy luôn luôn, không nên tắt. Mỗi buổi sáng thầy tế lễ sẽ lấy củi chùm lửa thêm, sắp của lễ thiêu lên trên và xông những mỡ về của lễ thụ ân tại đó. Lửa hằng cháy luôn trên bàn thờ, chẳng nên tắt. Yang berikut adalah gereja selalu siap mengantisipasi setiap perubahan dan peristiwa. So the third impact is church being watchful, so they are ready to embrace, to welcome every change and every event. Như vậy là cái ảnh hưởng thứ ba đó là hội thánh được chuẩn bị để sẵn sàng chào đón bất cứ cái sự thay đổi gì cũng như những cái sự kiện gì. Saya ceritakan beberapa pengalaman, satu pengalaman saja. Yeah, I'd like to tell you about one experience. Tôi muốn kể cho bạn nghe một cái kinh nghiệm của chúng tôi. Kebetulan gereja kami itu sedang berdoa bersama-sama, khususnya para pemimpin-pemimpin doa. One time in our church, the leaders are gathering together and praying. Một lần kia trong hội thánh của chúng tôi thì các lãnh đạo ngồi lại với nhau để cầu nguyện. Yang tidak secara kebetulan, yang dipimpin oleh Ibu Esther sendiri. At that time, I was leading the prayer. Và lúc bấy giờ thì là cô Esther đang hướng dẫn cái buổi cầu nguyện đó. Tapi saya lupa apakah waktu itu Ibu ada, saya lupa. Tapi kejadian seperti ini, satu waktu pada tahun-tahun kemarin di salah satu daerah kita itu di Sumatera Barat terjadi gempa. Yeah, at that time in our country there is a earthquake in the west of Sumatra. Và lúc bây giờ thì thành phố chúng tôi, đất nước chúng tôi đang có một cái trận động đất ở phía tây của Sumatra. 3 hari sebelum kejadian goncangan itu, so before the earthquake took place, 3 days before it took place, thì 3 ngày trước khi cái trận động đất đó xảy ra, kami masuk menara doa. So we were on the watchtower. Thì bây giờ chúng tôi đang ở trên tháp canh cầu nguyện. Kemudian ada pesan Tuhan dari 2 orang. We received messages from the Lord, received by 2 people. Thì có 2 người trong tháp canh nhận lấy sứ điệp từ nơi Chúa. Dan semuanya itu baik. And all the messages are good. Và tất cả các sứ điệp đó đều là sứ điệp tốt lành cả. Saying everything is fine. Có nghĩa là mọi sự đều tốt lành. Tapi kemudian setelah hampir berakhir dari doa itu, but when at the end of the session of the prayer, nhưng mà vào cuối cái buổi cầu nguyện đó, saya seperti disuruh sama Tuhan untuk menyambar sebuah mic. Yeah, microphone. It's like God asked me to grab a microphone. Thì giống như là Chúa bảo tôi phải chụp lấy cái micro. Dan kemudian Tuhan menyuruh sesuatu untuk saya sampaikan, tapi sebenarnya yang saya sampaikan itu jauh berbeda dari pesan-pesan dari 2 orang sebelumnya. And I was requested setelah itu by the Lord that to convey a message, but my message, the message I conveyed, is very different from the 2 previous messages. You receive. Yeah. Thì ông mục sư Daniel lúc bây giờ nhận được cái sứ điệp, mà cái sứ điệp này thì lại ngược lại với cái sứ điệp mà 2 người kia vừa mới nói. Kemudian yang terjadi adalah saya ragu untuk menyampaikan itu. So I was quite doubtful. Cho nên lúc bây giờ tôi rất là nghi ngờ. Saya takut untuk menyampaikannya. I was so afraid because it's so different. Tôi cũng sợ nữa, tại vì tôi thấy nó khác quá với 2 cái sứ điệp vừa rồi. Karena berbeda dengan yang lain. Yeah, it's different from the messages, the previous messages before. Và nó khác với cái sứ điệp mà đã được ban cho 2 người vừa rồi. Dan sangat mengerikan. And it's a scary messages. Và một cái sứ điệp mà làm cho tôi sợ hãi. Tapi saya dipaksa oleh Tuhan untuk segera mengatakan itu di depan mereka. But I was so compelled by the Holy Spirit to say it on. Nhưng mà Đức Thánh Linh đòi buộc tôi phải nói cái điều đó ra. Di sekitar kurang lebih ada sekitar 30 sampai 40 para pemimpin-pemimpin yang ada. There are about like 30-40 leaders lúc bây at giờ that là time. Khoảng chừng 30 hay 40 lãnh đạo gì đó đang ngồi lại với nhau. Dengan berat hati saya harus menyampaikan itu dengan satu kalimat. Kalau salah, maafkan saya. So I was so compelled conveying the message, and I say, if I'm mistaken, please forgive me. Cho nên tôi bị Đức Thánh Linh đòi buộc, nhưng mà tôi cũng sợ, cho nên tôi nói nếu tôi nói ra mà nếu tôi có nói sai thì xin tha thứ cho tôi. Karena itu awal saya untuk bisa menyampaikan pesan Tuhan di depan umum. So that's the first occurring for me to convey a message in the front of public.
Cho nên that's his first time to experience. Yeah, đó là kinh nghiệm đầu tiên của tôi mà tôi nhận một cái sứ điệp và tôi nói ra giữa vòng các lãnh đạo. Waktu saya sampaikan peristiwa yang bakal terjadi di bangsa kita, When I told them what will happen in our nation, Và khi tôi nói với họ là điều gì sẽ xảy ra cho đất nước chúng ta, seperti ada sebuah penyesalan yang disampaikan, yang ada dalam hati saya. I feel very sorry within my heart. thì tôi cảm thấy rất là lẽ ra là tức là cảm thấy buồn về cái điều mà mình phải nói ra, Like a regret. giống như là một cái sự hối tiếc vì mình Saya sempat setelah saya berbicara, saya sempat bilang, kenapa saya ngomong? Yeah, I was like blaming myself. Why should I say that? Và khi tôi nói ra rồi thì tôi nói thật là đáng tiếc, tại sao mình lại nói ra như vậy? Và tôi tự đổ lỗi cho mình. Tapi omongan itu sudah keluar. Yeah, but I have told them already. Nhưng mà tôi đã nói rồi. Tidak terjadi apa-apa di situ. And nothing happened after that. Và những điều đó đã xảy ra sau đó. 3 hari kemudian. But after 3 days. Đó là sau 3 ngày. Saya kebetulan lagi tugas di sebuah ibadah. I was ministering in a service at that time. Và he was doing ministry in that place. After 3 days, he was ministering. 3 hari kemudian. Ministering for the word of God in a service, in a Sunday service. Và rồi 3 ngày sau thì tôi đang hầu việc Chúa trong hội thánh, và ngày Chủ nhật tôi đang giảng. Beberapa jam sebelum saya masuk dalam ibadah, So a few hours before I I enter the service. Yeah. Vài tiếng đồng hồ trước khi mà tôi bước vào giờ nhóm, saya dikejutkan dengan banyak SMS dan beberapa telepon. So I was quite shocked by many short messages, SMS getting into my phone and some calls. Tôi bị sốc khi tôi nhận rất là nhiều tin nhắn. Dan kemudian mereka berkata begini, betul apa yang Bapak katakan. They said, "Oh, it's correct what you have told us." Và người ta nói rằng là chính xác điều ông đã nói là đúng. Dari situ saya sadar bahwa Tuhan bisa berbicara kepada kita untuk mengubah sesuatu. So at that time I realized that God can speak to us for us, the church, to change a situation actually. Và lúc bây giờ tôi nhận biết rằng là thật ra là Chúa phán để chúng ta với tư cách là hội thánh có thể thay đổi cái tình huống đó. Dari situ juga saya sadar bahwa ketika kita berdoa di menara doa, Tuhan bisa menyampaikan sesuatu yang belum pernah terjadi. I realized that when we pray in the tower, God can speak to us something that we never before realized or knew before. Và tôi nhận ra rằng là ở trong tháp canh cầu nguyện thì nhiều khi Chúa bày tỏ những điều mà trước đây chúng tôi chưa hề nghĩ đến, chưa hề biết. Jadi itulah poin yang tadi bahwa gereja selalu siap mengantisipasi setiap perubahan dan peristiwa yang terjadi. So like I said before, the third impact that the church should be ready to face a problem or an event taking place, because God give us the message how to face the next occurrence. Và như tôi nói hồi nãy, đó là cái ảnh hưởng thứ ba của tháp canh cầu nguyện, đó là hội thánh được báo trước để hội thánh cần chuẩn bị cho một sự thay đổi, cũng như là chuẩn bị cho những sự kiện sắp tới. Jadi tantangan dalam mewujudkan menara doa juga itu ada. Yeah, of course, when we build the prayer tower, we will face many challenges. Dĩ nhiên là khi chúng ta xây dựng tháp canh cầu nguyện, chúng ta đối diện với nhiều thách thức lắm. Karena menara doa dalam sebuah kota itu tidak hanya didominasi oleh satu gereja. Because a prayer tower should not be dominated only by one church in a city. Vì một cái tháp canh cầu nguyện không thể nào mà bị khống chế bởi một hội thánh trong cái thành phố đó được. Maka benturan-benturan yang terjadi itu termasuk adalah perbedaan doktrin tentang metode peperangan rohani, metode berdoa dan lain sebagainya. The first challenge we will have to face is our differences in doctrine, in our manners in prayers. Và cái sự thách thức đầu tiên mà chúng tôi đối diện đó là cái sự khác biệt giữa những cái hệ phái khác nhau, những cái nhóm nhánh khác nhau. Ada sebuah gereja yang belum mempercayai 100% yang namanya bahasa roh. Yeah, some churches don't believe in speaking in tongue. Có một số hội thánh thì không tin vào việc nói tiếng mới.
Sehingga ketika berkumpul bersama-sama dengan gereja-gereja yang sudah bisa berbahasa roh, So when they gather together with those who speak in tongue, và khi họ ngồi lại với những người mà nói tiếng mới, itu juga merupakan satu tantangan. yeah, sometimes it can be challenging. và đôi khi điều đó rất là đầy thách thức. Dan ada juga roh, atau dengan kata lain, gereja lokal itu tidak dapat memelihara roh doa dalam kehidupan mereka. Sometimes a local church cannot maintain the spirit of prayer within that church. Và đôi khi một hội thánh thì không thể nào duy trì cái tinh thần cầu nguyện trong hội thánh đó được. Sehingga doa itu hanya merupakan satu ritual mereka, So they treat prayer like just like a ritual. Cho nên nhiều khi cái sự cầu nguyện đó nó chỉ là nghi thức mà thôi. sehingga doa itu